Huynh à, một mùa xuân mới lại về, một ngày nắng ấm thật ngọt ngào cùng trăm hoa khoe sắc. Nhân ngày sinh nhật Huynh, chúc sinh em có những vần thơ mộc mạc này, theo gió đến phương xa vui sinh nhật cùng Huynh, và mong rằng tình Huynh muội mãi bền chặt. Huynh nhớ. Bài thơ Chúc mừng sinh nhật anh, tác giả Trúc Sinh, diễn ngâm Mỹ Duyên. Thiên đường hoa chưa một lần được đền, mang hương xuân hòa lẫn mến cùng thương. Mười tháng ba sao muội mãi vân vương, mừng ngày sinh người huynh thương chân quý. Không hoa quà nhưng tràn đầy tình nghĩa. Mây xuân qua thật chán chưa mùa ơi huynh, tháng ba về muội nhớ mãi ngày sinh. Nghiêng bút viết dòng chân tình huynh muội, nay xuân về huynh lại thêm tuổi mới. Mừng ngày sinh vui vẻ với hân hoan. Cùng phu thê ấm áp mãi ngập tràn, hòa con cháu muôn vàn thêm hạnh phúc. Muội chúc huynh nhiều mùa sau sinh nhật mãi bình an, bền chặt nhé huynh à. Ngày hôm nay nắng nhẹ nở muôn hoa, lung linh sắc đậm đà hương ngào ngạt. Chúc sinh nhật tưng bừng vui dòng hát, chúc thơ huynh luôn tỏa ngát cho đời. Chúc vui mừng hạnh phúc tựa biển khơi, chúc ly rượu tròn đời tình huynh.